Các bạn có biết á, bình thường á, mình quay video mình chỉ quay đúng một lần thôi. Đúng một lần. Mình rất là ít khi nào quay lại lần thứ hai. Nhưng cái video này mình đã quay lần thứ 3 rồi các bạn. Chào mọi người, là Lan đây. Hôm bữa thì một người bạn cũ của mình cách đây hơn 10 năm gửi cho mình một tin nhắn như thế này. Đây không phải là lý do mà mình muốn làm video ngày hôm nay đâu. Mình đã muốn nói về vấn đề sức khỏe tinh thần từ rất là lâu rồi. Nhưng mình hiểu là đây là một cái vấn đề rất là nhiều sắc thái và nó mang tính cá nhân, nên là mình cũng không biết bắt đầu từ đâu. Cách đây vài năm trước thì mình có viết một bài về khủng hoảng tâm lý cá nhân trên Vietcetera. Mình viết từ lúc mà mình mới tốt nghiệp đại học rồi, nhưng mà mãi hình như là 1 năm sau mình mới gửi lên đó. Và lúc mình viết bài đó thì mình còn khá là non nớt. Nhưng mà trong cái thời điểm đó thì coi như cũng chấp nhận được. Mình sẽ để cái link của cái bài viết đó bên dưới cho các bạn đọc nếu các bạn muốn. Cái nội dung của bài viết đó thì nó liên quan nhiều đến cái khủng hoảng của độ tuổi mới vừa tốt nghiệp đại học và đi làm, và những cái điều mà mình đã làm để điều chỉnh cái khủng hoảng đó. Mình hiểu được là cái việc ngồi xuống đây và nói về sức khỏe tâm lý, sức khỏe tinh thần bản thân nó đó là một cái privilege rồi á. Tại vì có những người vẫn còn không biết là ngày mai ăn gì, ngày mai ở đâu. Mình rất là biết ơn và rất là trân trọng cái việc là mình có thể ngồi đây và nói về sức khỏe tinh thần. Hôm nay mình sẽ chia sẻ những cái trải nghiệm của mình với các bạn. Hồi xưa gần nhà bà ngoại mình thì có một cái cô mà mỗi lần cô ấy đi lại là bọn nhỏ trong xóm sẽ gọi cô ấy là bà khùng. Sau này mình lớn lên thì mình mới biết là cô ấy có vấn đề về tâm lý, và có những cái lúc mà cô ấy cũng rất là tỉnh táo á, nhưng mà phần lớn thời gian là cô ấy không có thể nào sinh hoạt và suy nghĩ như một người bình thường được. Đương nhiên đây là một cái ví dụ rất là cực đoan, bởi vì ở thời điểm hiện tại thì những cái căn bệnh về tinh thần và tâm lý nó không có thể hiện ra rõ ràng như vậy. Và mình thì cũng không có trách bọn trẻ ngày xưa gì cả, tại vì bọn nó cũng chỉ là bắt chước theo cái hành vi của người lớn mà thôi. Đối với xã hội lúc đó thì có vẻ như chuyện kỳ thị bệnh tâm lý là một cái việc hết sức là phổ biến, tại vì mọi người vẫn coi nó là một cái gì đó rất là ghê gớm. Nhưng mà nếu như cơ thể bạn bệnh được thì cái đầu của bạn cũng bệnh được, đúng không? Ở thời điểm hiện tại ở xã hội ngày nay thì những cái vấn đề về bệnh tâm lý nó có vẻ như là đã được hiểu biết rộng rãi hơn rồi. Nhưng mà thông tin thì nó có ở khắp mọi nơi, và khi mà bạn đọc quá nhiều thông tin thì bạn sẽ bị rối loạn thông tin. Bởi vì cái chuyện có nhiều thông tin đó, nó không đồng nghĩa với chuyện là bạn có thể chắt lọc cái thông tin đó và quyết định coi là mình nên tin cái gì. Không phải tất cả những cái bài viết, những cuộc đàm thoại ngoài kia đều có mục đích là giúp bạn chữa trị. Bởi vì trong xã hội hiện tại thì rất là nhiều người được thúc đẩy bởi tiền và danh tiếng. Cái hiện tượng lãng mạn hóa bệnh tinh thần, bệnh tâm lý nó diễn ra rất là nhiều. Nói cách khác là họ sẽ làm bất cứ giá nào, thậm chí là lợi dụng cái sự mềm yếu trong tâm lý của bạn để kiếm tiền. Mình nhìn thấy điều này rất nhiều trong giới giải trí lẫn trong nước và ngoài nước, và mình rất là quan ngại các bạn. Cái ranh giới giữa việc raising awareness và romanticization là lãng mạn hóa nó rất là mong manh. Raising awareness hay là nâng cao nhận thức á, nó giúp lan tỏa cái sự đồng cảm và cái sự hiểu biết về một cái căn bệnh tâm lý nào đó. Trong khi lãng mạn hóa lại biến cái căn bệnh đó thành một cái gì đó quyến rũ hơn so với thực tế của nó, và biến nó thành một cái công cụ để chứng tỏ bản thân. Lúc mình học cấp 2 á, thì mình trải qua một cái giai đoạn khá là sóng gió. Mình xin ba mẹ mình cho mình chuyển trường, nhưng mà cuối cùng là mình không những là không chuyển đi mà mình còn quay lại học hết 3 năm cấp 3 nữa. Lúc đó là mình luôn luôn rất là buồn bã, nhạy cảm và rất là edgy.
Mình có một cái resentment, một cái sự oán hận rất to lớn với trường của mình vào cái thời điểm đó nha. Tại vì mình cảm thấy rất là cô đơn và lạc lõng. Tất cả mọi người, bạn bè của mình khi mà nhắc tới ngôi trường đó thì mọi người đều rất là tự hào, rất là vui. Trong khi mình thì chỉ cảm thấy hối hận vì đã chọn học ở đó thôi. Lúc đó thì mình biết là có cái gì đó không ổn với cái cách mà mình vận hành, nhưng mà mình không biết cái việc không ổn đó là gì hết. Và từ từ nó trở thành một cái việc bình thường. Hoạt động duy nhất khiến cho mình cảm thấy vui và nó tách mình ra khỏi những cái suy nghĩ tiêu cực đó là nhiếp ảnh. Và nó đã an ủi mình rất nhiều trong cái thời mình còn trẻ trâu. Cái tấm ảnh cuối cùng mà mình chụp chắc là từ năm chụp và up lên cái profile này chắc là từ năm 2016, 15 gì đó rồi á. Mãi sau này khi mà mình tốt nghiệp đại học á thì mình mới nhận ra là mình phản ứng theo cái kiểu đó. Tại vì mình sợ là những cái chuyện hồi cấp 2 nó sẽ diễn ra lại. Và mình không muốn trở nên thân thiết quá dễ dàng với người khác nữa. Tại vì mình sợ bị tổn thương. Vậy thì chấp nhận là mình có vấn đề, đó là bước đầu tiên để mà giải quyết cái vấn đề đó. Và nghe có vẻ là một chuyện đơn giản đúng không? Nhưng mà đây là cái việc mất thời gian nhất, ít nhất là đối với mình. Lúc đó mình còn quá là nhỏ để mà đào thải những cái cảm xúc đó ra khỏi hệ thống của mình. Cho nên là nó cứ kéo dài và nó đi theo mình trong một thời gian chắc phải cả chục năm á. Sau này mình nhận ra là cái người duy nhất có thể chữa lành cho mình đó là bản thân mình. Mình phải có trách nhiệm để bỏ lại những cái chuyện quá khứ đó đằng sau lưng, để mà tạo ra một cái không gian cho những cái chuyện mới nó đến với mình. Và những cái chuyện mới đó chưa chắc là những cái chuyện tốt đẹp hay là những cái chuyện hoàn toàn tích cực về cuộc sống. Luôn luôn có những chuyện này chuyện kia. Nhưng mà ít nhất là khi mà bạn tạo ra cái không gian cho chuyện mới đến thì bạn sẽ có những cái bài học mới, thay vì là cứ nhìn lại đằng sau với những cái tổn thương cũ, đúng không? Công bằng mà nói và nhìn lại thì đó là 7 năm rất là đáng nhớ. Và 7 năm với nhiều bài học xương máu. Sau này mình nhận ra là những chuyện xảy ra trong cuộc sống của mình không có cái gì là quá tốt, cũng không có cái gì là quá tồi tệ hết. Tất cả những chuyện xảy ra nó nằm bên ngoài. Bởi vậy cho nên là mình học cách xem nó như là những cơn sóng vậy đó. Và cơn sóng thì trông rất là đáng sợ, rất là dữ dội đúng không? Nhưng mà những cái điều đẹp đẽ nhất của đại dương đó, nó không nằm ở trong cơn sóng mà nó nằm sâu ở bên trong. Nghe rất là deep đúng không? Bạn sẽ trầy trật, bạn sẽ tổn thương rất là nhiều. Nhưng mà cũng giống như là cơn sóng thì bạn phải nhìn được cái hướng đi của nó và học cách lướt qua nó thôi. Rồi bạn sẽ trải qua những cái khủng hoảng tâm lý theo từng giai đoạn, những cái biến cố trong cuộc sống. Bạn sẽ mất những người thân của bạn. Có rất là nhiều chuyện sẽ xảy ra. Và nếu như mà chúng ta không học được cách để tiếp nhận nó, chúng ta sẽ rất là khó để tiếp tục đi tiếp trong cuộc sống á. Dù là một người sống khá là cảm xúc, mình là một người rất dễ khóc, rất mít ướt á, nhưng mà gần đây thì mình học được cách là không để cho những cái cảm xúc đó bao trùm lên tất cả mọi khía cạnh của cuộc sống của mình. Và mình nhận ra là những cái cảm xúc mà bạn trải qua nó giống như là thời tiết vậy đó. Nó giống như là cái sự thay mùa, như là trời có nắng có mưa có bão. Cảm xúc của bạn cũng có lúc vui, lúc buồn, lúc thất vọng, lúc chán nản. Và bạn cũng không nên đè nén những cái cảm xúc đó. Khi mà cái cảm xúc nó đến thì bạn hãy quan sát, chấp nhận nó và để cho nó diễn ra một cách tự nhiên. Đừng có đè nén cảm xúc của mình các bạn. Nếu như mà bạn bình tĩnh like all the time á, thì chắc là bạn là Alexa rồi, chứ không phải là a human being. Hey Alexa, are you happy? I'm always happy when I'm helping you. Nói dông nói dài, nói rất nhiều, nhưng kết luận lại thì mình khuyên là các bạn hãy thiền. Và thiền thì đơn giản chỉ là hít thở mà thôi. Nó chỉ là hít vào và thở ra. Một ngày bạn hãy cam kết 10 phút để mà hít thở. Không cần có cam kết gì ghê gớm hết, chỉ có 10 phút thôi.
để hít thở và chỉ tập trung quan sát hơi thở đi vào và đi ra thôi. Điều này nó giúp đưa cái sự chú ý của bạn tới thời điểm hiện tại, bởi vì cuộc sống nó sẽ có những chuyện xảy ra bạn không có ngờ trước được đó. Cho nên là không có lý do gì để mà lăn tăn lo nghĩ về tương lai hay là chìm đắm trong quá khứ, đúng không? Bên nói thì có vẻ dễ nhưng mà làm thì sẽ khó hơn. Và cái chuyện thiền thì bạn phải consistent with it, là bạn phải làm mỗi ngày. Bởi vì chuyện thiền nó không phải là một cái liều thuốc, bạn thiền một lần là bạn hiểu hết mọi chuyện đâu, mà nó cũng giống như cuộc sống vậy, nó diễn ra mỗi ngày mà nó thay đổi. Đó là cái chuyện mà bạn phải làm liên tục mỗi ngày. Và thiền không chỉ đơn giản là bạn ngồi yên và hít thở. Khi mà bạn tập trung cái năng lượng cho một cái chuyện gì đó, ví dụ như khi ăn bạn tập trung thưởng thức đồ ăn, khi đi bộ thì bạn tập trung để ngắm cảnh, cái chuyện đó bản thân nó cũng mang tính thiền rồi. Mình là một người rất là may mắn bởi vì mình được tiếp cận với thiền từ hồi còn nhỏ cơ. Hồi đó thì mình nhắc tới thiền á, khi mà ba mẹ mình nói tới chuyện là mình phải học thiền á, mình cũng nghĩ là cái chuyện đó không phải là chuyện dành cho con nít như mình. Và sau này khi mà đã trải qua một số khủng hoảng rồi thì mình mới nhận ra được cái tầm quan trọng của nó. Mình tin là nó sẽ giúp bạn rất nhiều trong cái quá trình chữa trị những cái tổn thương trong quá khứ của bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã ngồi nghe hết video này. Nếu như bạn cần một lời khuyên hay là cần cái lời tâm sự nào đó thì đừng ngần ngại nhắn tin cho mình sẽ để Instagram của mình dưới đây. Hẹn gặp lại các bạn trong một thời gian gần nhất. And the stars and moon and sun would all lie.